nghệ nhân đang sửa chiêng, quý cô chú anh chị các bạn ạ. Ok. Khi mình gõ nhiều quá là âm thanh nó khác đi thì bắt đầu là hai nghệ nhân thì bắt đầu sửa lại để cho âm thanh nó tốt hơn. Đó. Đấy, sửa chiêng rất là hay.